Tôi nghĩ tôi đã có một trong những cơn ác mộng tồi tệ nhất. Hoặc ít nhất tôi vẫn bị mơ hồ không biết sự kiện này là thật hay chỉ là sản phẩm tưởng tượng. Thế nhưng nó vẫn rất đáng sợ. Một đêm nọ, tôi bị đánh thức lúc giữa khuya bởi một tiếng nổ lớn. Theo bản năng, tôi chộp lấy khẩu súng ngắn của mình và bật dậy vì nghĩ rằng đó có thể là một kẻ đột nhập. Khi đi tìm nơi tiếng nổ phát ra, tôi đi tới lối vào nhà và nhìn ra phía trước, mọi thứ tối om. Tôi có 2 cái đèn quét theo dõi chuyển động rất sáng ở đó nên điều này không bình thường chút nào. Tôi hé cửa ra và thấy những mảnh kính vỡ từ cái đèn quét bể nát dưới chân. Trời rất tối nên tôi đã dùng đèn từ điện thoại của mình để soi nhưng không nhìn thấy gì cả. Tôi thầm nghĩ chắc có thằng ngu nào đó quyết định giữa đêm là thời điểm tốt để chọc ghẹo người khác. Tuy nhiên, tôi đã nhanh chóng nghĩ lại khi nhìn thấy một bóng dáng mờ ảo trong bóng tối. Tất cả những gì tôi thấy là bóng đen của nó nổi lên cùng với đôi mắt hình tròn kỳ dị và hàm răng trắng ởn. Tôi giơ khẩu súng ngắn của mình về phía nó trong lúc còn đang cầm điện thoại và lúng túng la lên: "Này, cút ra khỏi đây và đừng có đập cửa nhà tao nữa." Nó vẫn đứng yên không nhúc nhích trong khi tôi vẫn chĩa súng vào nó. Thế rồi hết sức đột ngột, tôi chỉ kịp nhìn thấy đôi mắt kỳ dị đó lao thẳng vào tôi. Thứ quái dị kia đã nhảy vọt lên người tôi. Nó không có mặt mũi gì ngoài đôi mắt rực sáng và hàm răng lởm chởm. Tôi bị đè chặt xuống đất nhưng vẫn cố gắng đẩy nó ra và từ từ chĩa được họng súng ngắn vào nó bằng một lực thần kỳ nào đó. Cuối cùng, tôi nâng họng súng đủ cao để bắn một phát khiến nó bay ngược ra sau. Một chất lỏng màu đen kỳ lạ chảy ra từ nó. Tôi lồm cồm bò dậy và khi tôi nhìn qua, nó đã biến mất. Thứ nước đen chảy ra từ nó lúc nãy cũng gần như biến mất. Tôi chưa từng có một cơn ác mộng hay thấy bất cứ thứ gì như vậy trước đây và tôi vẫn cảm nhận được hơi thở của nó phả vào bên hông tôi khi nãy. Nhưng tôi vẫn không biết tôi đã gặp phải cái quái gì. Đúng ra đây sẽ là một câu chuyện ngắn về trải nghiệm đáng sợ của tôi thôi. Nhưng một trong số các bạn đã gợi cho tôi ý tưởng về việc kiểm tra DNA trong vết thương và từ mảnh kính của cái đèn bị vỡ. Tôi đã làm theo, tuy nhiên tôi không tìm thấy dấu vết gì cả. Thực tế, cái đèn giống như tự nó vỡ vậy. Thế nhưng, vết thương của tôi lại là một câu chuyện khác. Khi tôi kiểm tra nó, có một vệt đen nhỏ nhưng đủ lớn để có thể nhận thấy. Thứ dính trên vết thương lúc đầu trông như một cái mài ghẻ nhưng mà không phải vậy. Nó hơi quá đen và cứng so với một cái mài ghẻ. Vậy đây là màu DNA mà tôi cần nhưng giờ nó dính chặt với tôi rồi. Xin được cảnh báo là phần tiếp theo sẽ hơi bị gớm đấy. Lúc đầu, tôi định gỡ nó bằng nhíp với hy vọng nó rời khỏi cơ thể tôi càng sớm càng tốt vì tôi sợ nó sẽ là chỉ điểm cho mấy thứ quái dị. Nhưng nó không chịu rời ra. Tôi đã giật và kéo mạnh thứ kỳ lạ này nhiều đến nỗi chỗ nó dính với da bắt đầu rỉ máu nên tôi biết là nó sẽ không rời ra luôn rồi. Vì vậy, tôi đã làm việc tốt nhất tiếp theo, đó là cắt nó ra. Lưu ý một chút là tôi đang có một số thuốc giảm đau khá mạnh sau khi gặp vài tai nạn xe hơi. Tôi cầm lấy con dao làm bếp rồi nắm lấy thứ màu đen kia và đặt con dao vào chỗ nó tiếp xúc với da thịt mình. Tôi ấn mạnh lưỡi dao xuống rồi bắt đầu từ từ cắt ra. Cơn đau như thiêu đốt dữ dội. Tuy nhiên, thuốc giảm đau có tác dụng khá ổn để giúp tôi tiếp tục cắt sâu hơn. Khi cắt được phân nửa, tôi rút mạnh lưỡi dao cắt lìa mảnh thịt làm cho cả mẩu vảy đen và miếng thịt đầy máu rơi xuống sàn. Tôi đã dành gần 1 giờ để băng bó bản thân. Tôi mà đến bác sĩ rồi nếu họ hỏi chuyện gì đã xảy ra thì tôi sẽ nói gì với họ đây trời. Tôi nhìn qua vật thể màu đen kỳ lạ, trông như nó có những chiếc gai có ngạnh kỳ quái mọc bên dưới để giúp nó bám chặt vào vật chủ vậy. Tôi cho miếng vảy đen vào trong một cái lọ và bắt đầu nghi ngờ sự tỉnh táo của mình. Cắt lìa một mảng da thịt để loại bỏ thứ vật thể màu đen quái dị nào đó. Tôi không biết nữa. Tôi không khám phá được gì từ thứ vật thể kia ngoài cảm giác nó giống như cao su và nó thực sự sắc bén. Bây giờ, đây sẽ là kết thúc của câu chuyện nếu đêm qua không xảy ra những chuyện khiến tôi có thể xác nhận. Đó không phải là một cơn ác mộng. Vào một đêm khác, tôi thức dậy giữa giấc ngủ, nghe thấy một âm thanh kỳ quặc không thể diễn tả được. Tôi cho rằng đó là một sinh vật khác nên đã nhanh chóng nạp đạn vào khẩu súng ngắn của mình và mặc quần áo. Tôi đi đến cửa trước từ từ mở ra và thấy một bóng người đang quay lưng lại. Một phần cơ thể anh ta là cơ thịt đỏ au và phần còn lại là lớp vảy đen bao phủ. Anh ta đang giữ cả 2 tay trên mặt,
tay phải liên tục đong đưa qua lại. Có tiếng nhai rào rạo đang phát ra từ anh ta. Xin chào. Tôi nói trong sự sợ hãi rằng anh chàng sẽ phát điên và lao đến cắn tôi. Thực ra, việc anh ta trần truồng trong điều kiện thời tiết kinh khủng bên ngoài đã đủ điên rồ rồi ấy chứ. Anh ta bắt đầu từ từ quay lại và tôi nghe thấy tiếng nhai lạo xạo. Anh ta chậm chậm đưa tay xuống khỏi mặt, giơ tay trái về phía tôi. Trên tay là một cái xương hàm của con người. Tay phải anh ta đang cầm một con dao dính đầy máu. Tôi phải mất một giây để nhận ra những gì anh ta đã làm. Anh ta đã cưa hàm của mình bằng một con dao bỏ túi rỉ sét. Khuôn mặt anh ta bị bao phủ trong màu đen. Thứ duy nhất còn là con người của anh ta lại chính là cái hàm đã bị cắt lìa và rơi thẳng xuống đất. Chỗ hàm của anh ta giờ đây đang bị bao phủ bởi một thứ chất lỏng màu đen đặc quánh, còn anh ta thì cứ đứng nhìn chăm chăm vào tôi. Anh ta không hít thở hay di chuyển hay cử động gì cả trong khoảnh khắc anh ta thả rơi cái hàm. Anh ấy vẫn đứng cứng đờ như thế khi tôi nhìn vào đôi mắt phát sáng nhợt nhạt của anh ta. Tôi rút lui dần vào trong nhà, còn anh ta quay lưng lại và phóng đi vào màn tuyết trong đêm đen. Lúc này tôi mới để ý đến vũng máu và nhận ra nó đang dần bốc hơi. Hay sao đó không biết, nhưng sự thật là nó đang dần biến mất. Nhưng cái hàm thì không. Tôi nhặt nó lên rồi đóng cửa lại. Tôi không biết chuyện gì đã xảy ra với anh ta hoặc bây giờ anh ta ra sao, nhưng tôi nghĩ anh ta là một trong những sinh vật tôi thấy lần trước. Tôi cũng không biết anh ta có thể nói chuyện với tôi hay không, nhưng tôi hy vọng anh ta không quay trở lại. Cảnh anh ta cắt xé hàm dưới từ khuôn mặt của chính mình là một cảnh tượng khó quên vãi nổi. Hiện giờ tôi quá mệt mỏi nên sẽ đi ngủ và đăng bài vào ngày mai nếu có chuyện gì xảy ra. Tôi đã quay lại để cập nhật tình hình cho mọi người nè. Tôi vừa mới về nhà trong khi vẫn đang kéo vài mảnh vỡ thủy tinh ra khỏi tay mình, và tôi có thể nói với mấy ông là chuyện này không giống trong phim diện hát gì hết. Có người cho rằng đó là một kẻ điên khi làm vậy, nhưng tôi có thể nói thấy ai đó cắt lìa hàm của mình bằng một con dao bỏ túi khá thuyết phục rằng nó là một cái gì đó rất khác. Mà hôm nay tôi cũng phát hiện ra một số thứ khác nữa. Tôi đã kiểm tra cái hàm. Thực sự có một số manh mối về những gì đã xảy ra với nó. Vì vậy, tôi để ý thấy có những chiếc răng bị gãy, như thể anh chàng này đã nhai một đống đá rồi nhổ ra vậy. Chúng bị sứt mẻ rất tệ. Tôi thực sự đã đem nó đến cho một người bạn chuyên làm việc với mấy thứ này. Khi tôi đưa nó cho cậu ấy, tôi nói tôi đã tìm thấy nó ở sân sau nhà tôi. Và cậu ấy nói với tôi rằng đó phải là từ một người đã chết ít nhất một tuần dựa vào phán đoán trên răng và lợi. Nhưng tôi thề mới hôm qua tôi thấy người đàn ông đó đã cắt lìa hàm của anh ta và anh ấy chắc chắn trừ chế. Nên tôi nghĩ vụ này có liên quan gì đó với thứ màu đen kia. Rất đáng để lưu ý trước khi tôi gặp phải những chuyện xảy ra tiếp theo, và chỉ mới vài phút trước. Tôi thấy đèn quét của mình lại bị vỡ một lần nữa. Có cái gì đó theo nghĩa đen đã kéo mấy cái đèn ra khỏi chuôi rồi nghiền nát nó. Có lẽ thủy tinh đã cắt chân chúng. Tôi thấy một dòng máu đen đặc kỳ lạ, không biến mất như những thứ khác. Vậy đó là những gì đã xảy ra ngày hôm nay. Nói sơ một chút thì ngôi nhà của tôi là nhà một tầng, nhưng nó được xây cao hơn một chút, có thể cao hơn 5 feet so với mặt đất. Vì vậy, bạn phải sử dụng cầu thang để vào nhà. Cửa sổ có thể cao 2 feet nên điều này rất quan trọng. Tôi đang nằm trên giường để nghiên cứu về những thứ tôi đã trải qua. Đột nhiên tôi bắt đầu nghe thấy tiếng gì đó bên ngoài như tiếng chó sói hú. Vụ này thì rất phổ biến ở Alaska, nhưng kiểu này thì không phải sói rồi, vì tiếng hú trầm khàn hơn sói nhiều và nghe rất gần. Tuy nhiên, tôi không bận tâm lắm vì đó có thể là một con sói bị thương hoặc cái gì đó kiểu vậy. Đột nhiên, tôi nghe thấy tiếng gõ nhẹ vào cửa sổ. Tôi quay lại và trông thấy thứ gì đó giống như một người phụ nữ bị bao phủ bởi vật thể màu đen. Đầu bà ta chạm đến đỉnh cửa sổ. Bà ta có móng vuốt dài bằng cả ngón tay và đeo một thứ trông giống như mặt nạ sói bằng kim loại, cái thứ mà người ta hay dùng để trang trí ấy mấy ông. Bà ta liên tục đập vào cửa sổ như muốn tôi mở nó. Tôi lắc đầu. Không, cút đi. Tôi hét vào mặt bà ta mà không chắc bà ta có hiểu không.
Nhưng tôi chắc chắn bà ta phải nghe thấy tiếng tôi hét vì bà ta giơ tay ra sau và đấm mạnh vào ô cửa sổ. Cửa kính vỡ toang. Tôi hốt hoảng với lấy khẩu súng ngắn của mình nhưng không thể nào làm được vì mụ ta đã nắm lấy chân tôi kéo tôi ngã ngược xuống giường. Bà ta nắm lấy một nắm kính vỡ đâm mạnh vào tay tôi. Tôi cố vùng vẫy thoát ra khỏi sự kìm kẹp của mụ đàn ba ác quỷ nhưng chẳng ích gì. Mụ từ từ ấn mạnh mảnh kính vỡ xuống tay tôi như muốn nghiền nát nó. Tôi cảm thấy bàn tay của mình như bị đâm toạc ra thành từng mảnh. Tay tôi tê dại đi vì đau đớn. Quá hoảng loạn, tôi gào thét cố gắng giải thoát bản thân. Và rồi tôi nghe thấy mụ quỷ nói thật nhẹ nhàng nhưng sâu thẳm. Bọn mày quá yếu đuối, còn chúng ta vô cùng mạnh mẽ. Mụ buông tay, thả tôi mất chớn ngã vật ra giường. Đến khi tôi lồm cồm bỏ dậy được, tôi thấy mụ đã biến mất như chưa từng xuất hiện. Vì vậy, giờ tôi phải xoay sở để gõ cái này bằng tay phải. Chuyện này thật sự tệ nhưng tôi vẫn hy vọng nó không tệ tới mức cùng cực. Tôi đã che cửa sổ của mình lại bằng một tấm bạt và tôi gần như đã lấy được hết mấy mảnh kính to ra rồi. Nhưng tôi vẫn phải đến bệnh viện để kiểm tra vì tôi không muốn bị nhiễm trùng và tôi cần mua một cái cửa sổ mới không quá đắt tiền để thay thế. Trong tuần này, có vài chuyện đã xảy ra và chúng khiến tôi mất ngủ luôn. Nên lần cập nhật này sẽ dài hơn một chút vì tôi đã gặp phải nhiều chuyện xảy ra vào ban đêm. Có mấy ông khuyên tôi nên có càng nhiều súng càng tốt. Cơ mà, tôi chưa làm được vì chưa đủ tiền nhưng tôi sẽ cố. Hôm nay, không có gì thực sự tồi tệ xảy ra nên nó là ngày bình thường nhất mà tôi có. Sau khi đi làm về, tôi quyết định ra ngoài săn bắn với khẩu súng trường 308. Điều mà tôi không đoán trước được là phần còn lại trong ngày của tôi sắp trở nên thực sự kỳ lạ. Thông thường, tôi có xem dự báo thời tiết trước khi đi ra ngoài nhưng hôm nay tôi đã bỏ qua vụ đó mà ra ngoài luôn. Khi tôi đang dò theo vết chân động vật trên tuyết dẫn vào rừng, thì đột nhiên, một trận bão tuyết chết tiệt xuất hiện từ hư không. Tôi không thể nhìn thấy gì trong gần 5 feet trước mặt, nên đành phải chui xuống một chỗ ẩn nấp trong trận bão tuyết lạnh lẽo đó. Tôi ngồi đó một lúc, chiếc áo khoác giữ ấm cho tôi cùng với cả mấy cái túi sưởi tay, trong khi tuyết cứ rơi. Không nghi ngờ gì nữa, tôi chắc chắn sẽ không thể bắt được con vật mà tôi đang theo dõi trong trận bão tuyết này. Lát sau, tôi nghe thấy tiếng sói tru. Chỉ có một con duy nhất. Thật kỳ quặc, vì chúng thường đi theo bầy. Tuy nhiên, để đề phòng thì tôi đã lên đạn khẩu súng trường của mình, trong khi lắng nghe tiếng chân dẫm trên tuyết bên ngoài. Con vật này đi xa và nhanh đến mức khó mà tin được. Lúc nó phát ra âm thanh, tôi nghĩ nó ở cách tôi ít nhất là 1 dặm, và giờ thì nó đã cách tôi chỉ khoảng 8 feet. Tôi chờ người xoay khẩu súng về phía âm thanh, khi nhận thấy sự thay đổi đột ngột về tốc độ bước đi của con vật. Nó đã từ chậm chạp chuyển thành nước rút. Ngay lúc đó, tôi bất ngờ nhìn thấy con sói bị bao phủ trong một lớp chất lỏng đặc quánh đen đúa. Không chần chừ, tôi bắn luôn mà không cần biết liệu có trúng hay không. Mà cho dù bắn trúng thì cũng không có tác dụng gì cả vì con quỷ đó nhảy thẳng vào tôi luôn. Theo bản năng, tôi giơ cánh tay lên để chắc chắn rằng nó không thể táp vào cổ hay mặt tôi. Tôi cảm thấy răng nó cắn phập vào cánh tay mình và bắt đầu giật kéo. Tôi hét lên đau đớn vì bị hàm răng của nó xé nát da thịt. Tôi chộp lấy con dao găm của mình, đâm liên tục vào cổ con quỷ đó nhưng nó vẫn không dừng lại. Sau đó, tôi nảy ra một ý tưởng là đâm con dao thẳng vào hốc mắt của nó. Con quỷ sói đột nhiên ngưng giằng xé và nới lỏng một chút. Lợi dụng cơ hội đó tôi liền đẩy nó ra. Con quái vật nhảy lui lại rồi quay mình, phóng chạy đi trong màn tuyết dày đặc. Trên cánh tay của tôi giờ đây có một vết cắn bẫy nhảy gớm ghiếc và cơn bão tuyết cũng đang dần tan đi. Tôi bị chảy rất nhiều máu nên không nghi ngờ gì nữa. Tôi phải đến bệnh viện ngay và luôn. Giờ thì có vài điều về Alaska cần phải bàn đến. Đó là họ thường có rất ít người làm việc buổi tối vì mọi người không thích làm ca đêm. Bởi vậy, mấy ông sẽ thấy là chỉ có một người bảo vệ cho 10 bệnh nhân và có thể là 2 y tá thôi. Thế nên, tôi bị mắc kẹt ở bệnh viện trong đêm, trên một chiếc giường êm ái với cánh tay quấn băng dày còn hơn cái áo khoác. Tất nhiên, họ giữ tất cả đồ đạc của tôi và giữ an toàn cho tôi khi tôi ở đây. Họ nói tôi có thể phải ở đó 1 ngày
và họ sẽ kiểm tra các mũi khâu vào ngày mai để đảm bảo tôi không bị nhiễm trùng. Rồi sau đó họ sẽ để tôi đi. Vậy là giờ tôi ở đây, nằm cứng đơ không thể phòng bị gì trên giường, với một cánh tay bị thương và choáng váng vì nốc một đống các loại thuốc giảm đau pha tạp. Đó cũng là lúc tôi nhìn thấy một con quái vật đen, nhưng không giống như những con khác. Khi tôi nằm đó, tôi thấy cửa tủ quần áo từ từ mở ra và một bóng người cao lớn bị bao phủ trong thứ vật chất đen đặc đang chậm chậm đi đến đứng ở mép giường. Tôi bắt đầu hoảng loạn vì thứ này có thể nhảy lên cắn cổ tôi bất cứ lúc nào và đời tôi sẽ chấm dứt hẳn luôn. Nhưng hắn đã không làm thế. Hắn đứng đó và nhìn chằm chằm vào tôi, như thể cố soi vào tâm hồn tôi. Tôi chỉ có thể quan sát khi hắn ta đi đến bên giường, nắm lấy cánh tay bị thương của tôi và nhìn nó. Sau đó hắn ta đặt nó xuống, rồi nhìn tôi. Ngươi là giống loài yếu đuối, nhưng vẫn còn sống. Tôi chỉ có thể trừng mắt lên nhìn thôi, chứ chẳng thốt ra được lời nào để đáp trả. Hắn từ từ lùi lại và cứ thế đi ngược về phía cái tủ. Hắn ta dần dần lùi bước vào trong tủ để cánh cửa tự đóng lại. Lúc này tôi đột nhiên buồn ngủ khủng khiếp nên đã thiếp đi. Tôi tỉnh dậy trên giường một lần nữa và phải gọi y tá trả điện thoại cho tôi để tôi có thể kể lại chuyện này. Giờ thì tôi có 2 bàn tay vặn vẹo và có nguy cơ nghiện thuốc giảm đau. Tôi nhận thấy rằng 2 nhân vật duy nhất nói chuyện với tôi dường như chỉ xúc phạm tôi về việc tôi yếu đuối ra sao. Tôi không thực sự hiểu những gì đang diễn ra nữa và mệt đến nỗi muốn chết luôn cho rồi. Tôi đảm bảo sẽ cập nhật thông tin cho mấy ông trong lần gặp tiếp theo. Tôi chắc chắn sẽ cần nghỉ ngơi một vài ngày vì tay tôi đã nát bấy rồi nên tôi không thể săn bắn đúng cách nữa. Cánh tay của tôi hầu như luôn run rẩy mỗi khi cầm vào khẩu súng trường. Thực ra thì cũng mừng vì chỉ có cánh tay trái là phải nhận tất cả các thiệt hại từ thủy tinh đâm cho đến vết cắn. Chà, tôi sẽ đi ngủ và sẽ cố gắng cập nhật cho các bạn ngay khi tôi có thể. Từ sau lần đó, tôi có hẳn mấy vết sẹo gớm ghiếc từ con vật quỷ quái trông giống sói. Nên tôi đoán là tôi sẽ bắt đầu bằng cách nói rằng tôi chưa chết, nhưng tôi đã học được một số điều khi đụng độ với mấy sinh vật kỳ quái này. Một buổi tối, tôi đến quán bar để uống vài ly và gặp một trong mấy ông bạn cảnh sát ở đó. Tôi hỏi anh ta có nhận được thông báo mất tích hay tin gì kiểu vậy gần đây không. Và anh ta cho tôi biết có nhiều người mất tích mà không có lý do, nhiều xác chết xuất hiện trong tuyết với những dấu vết kỳ lạ. Anh ta nói rằng anh ta được thông báo có nhiều vụ án mạng mà họ nghi là nạn nhân đã mộng du và ra ngoài rồi chết cóng luôn trong tuyết. Thông tin này chắc chắn là cực kỳ quan trọng vì trước đó có khả năng mấy sinh vật mà tôi gặp chỉ là kết quả của mộng du, nhưng giờ thì điều đó khó có thể xảy ra. Bây giờ, đến các sự kiện đã xảy ra sau đó. Tôi đang ở nhà xem tivi với khẩu súng ngắn ở sát bên thì nghe thấy tiếng gõ cửa. Tôi chộp luôn lấy khẩu súng ngắn rồi bước ra cửa. Khi tôi nhìn ra ngoài qua lỗ cửa thì ở ngoài tối om nên tôi nghĩ là lại có ai đó đã đập vỡ đèn quét rồi. Nhưng vẫn không thể nào lại tối đến thế. Tôi mở cửa, chẳng có gì bất thường, đèn vẫn hoạt động bình thường. Tôi nhìn lên phía ngoài cánh cửa và thấy có một khối vật chất đen nằm chình ình trên lỗ mắt thần cùng với dòng chữ "Chúng ta thấy mày". Đó là một dòng chữ kinh dị mà tôi không chắc là nó được viết bằng bút thường hay bút dạ nữa. Tôi lấy mẩu giấy ra khỏi chất dịch đen, rồi vò nát nó vứt đi và vào nhà ngồi xuống. Tôi ngủ thiếp đi trên ghế trường kỷ. Một lúc sau, khi tôi đang thiu thiu ngủ thì lại nghe thấy những giọng nói vang vọng khắp căn phòng. Nhưng tôi thề, khi tôi tỉnh dậy thì lại chẳng có gì cả. Một cuộc chạm trán khác xảy ra khi tôi đang sửa một phần hàng rào bị đẩy ngã rạp vào phía trong. Tôi đã cố tình mang theo khẩu súng ngắn bên mình vì tôi biết một trong những sinh vật kia thể nào cũng sẽ đến tấn công tôi ngay khi chúng nhận ra. Khi sắp sửa xong hàng rào, tôi nghe thấy tiếng bước chân dẫm trên tuyết. Có thứ gì đó đang đến gần. Tôi quay lại, có một bóng người dị dạng đang đứng đó. Cánh tay của nó căng ra, méo mó với những móng vuốt ngắn, lưng nó gù lên bên dưới thứ chất đen đặc quánh. Nó có vẻ không chú ý gì đến tôi, mà chỉ chăm chú đào đất ở cách tôi tầm 5 feet. Tôi quyết định mặc kệ nó, để nó tiếp tục đào sâu vào tuyết. Tôi cứ đứng đó quan sát, đến khi nó vứt cái gì đó màu vàng xuống chân trông như một cái cờ nhỏ.
Tôi nhận ra nó đang cố đào đường ống dẫn khí ga nên tôi hét lên. Này! Tôi giơ súng về phía nó và bắn một phát. Nửa trước của nó bật ra phía sau rồi dội ngược lại về vị trí cũ. Nó quay sang và bắt đầu bước về phía tôi. Tôi lại bắn phát nữa, khiến một phần khuôn mặt của nó bay ngược ra sau khi nó nhào tới trước bằng cả hai tay để nắm lấy nòng súng. Tôi cố gắng gạt nó ra khỏi khẩu súng nhưng nó không buông ra. Phía bên phải khuôn mặt của nó từ từ há ra một cái miệng rộng với những chiếc răng nhọn lởm chởm. Tôi xoay lưng về phía nó, thúc trỏ vào ngực nó, khiến nó buông khẩu súng ra và lùi lại. Nó lại nhào về phía tôi lần nữa khi tôi chộp lấy 2 viên đạn từ trong túi của mình để nạp vào. Tôi lên đạn trong khi tiếp tục giơ súng lên ngắm bắn thẳng vào nó. Khi những viên đạn sắp ghim vào mặt nó, thì nó lại nhảy bật ra khiến tôi văng ngược xuống đất. Khẩu súng văng ra cách tôi vài bước chân, toàn thân tôi đau đớn như thể có hàng ngàn mũi kim đâm. Tôi lại nghe thấy tiếng bước chân dẫm trên tuyết giòn tan khi cố gắng nhìn về hướng của con quái vật. Tôi thấy 2 chân nó to và nhận ra con quái vật to lớn này là con cái. Tôi ngồi dậy đối mặt với nó. Trước khi tôi với lấy được khẩu súng ngắn thì nó nói: Người vẫn còn ở đây. Giọng nói và điệu bộ của nó làm tôi lạnh sống lưng. Khi tôi chụp được khẩu súng ngắn, cũng là lúc nó bắt đầu chạm vào tôi. Tôi giơ súng lên và bắn một viên đạn vào tay nó. Nó hầu như chẳng có phản ứng gì và tự nhìn lại vào tay nó. Thật thảm hại. Nó nắm lấy chân tôi khi tôi cố gắng hết chút sức tàn ném khẩu súng ngắn vào nó. Nó nhún vai kiểu còn chẳng thèm ghi nhận nỗ lực của tôi. Tôi bị nâng lên gần 6 feet so với mặt đất. Điều gì khiến ngươi nghĩ rằng ngươi có quyền giết chết những đứa con của ta? Dường như có một sự kích động trong giọng nói của nó. Tôi đã thử tất cả mọi thứ. Vì vậy trong trường hợp này tôi sẽ phải cố gắng theo cách của tôi thôi. Không có ý xúc phạm đâu thưa bà. Các con của bà đã tấn công tôi trước. Nó gầm gừ trước khi giơ tôi lên cao hơn và quăng mạnh tôi xuống đất. Tôi cảm nhận được cả gió quật qua mặt khi ngã đập mặt xuống tuyết. Khi tôi nhìn lên sinh vật đó đã biến mất, tôi nằm trong tuyết khoảng 1 phút, cảm nhận cơn đau lan ra khắp người. Sau đó, tôi bắt đầu chậm chậm đứng dậy, với lấy khẩu súng ngắn của mình rồi quay lại vào nhà, đóng cánh cửa lại sau lưng. Cái hàng rào vẫn bị ngã. Tôi đã có một học thuyết về sinh vật đó, rằng nó là một người mẹ hoặc một loại lãnh đạo của những sinh vật đen, khi nó gọi chúng là con. Tôi dò hỏi xung quanh xem có ai nhìn thấy bất kỳ sinh vật bóng tối nào không, và đáp lại toàn là phản ứng tiêu cực. Vì vậy, khi tôi kể câu chuyện này, tôi mong rằng có ai đó đã trải qua hoặc biết về những gì tôi đang phải đối mặt sẽ cho tôi một lời khuyên. Tôi muốn nghe những gì các bạn nghĩ trong khoảng thời gian khó khăn này, và có lẽ tôi nên sửa lại cái hàng rào chết tiệt đó.